Quay này chả xem được cái gì cả. To này mà em. Chưa, mới lúc đầu khúc dạo đầu là sao mà. Ở đây cái gì cũng không được đẹp bằng Tần rồi. Đứng đây view quá đẹp luôn. Mỏi tay. Quả vào đấy bị suýt rồi. Nào vào tay ra. Chết. Ao sang. Đấy, giờ nó mới to này. Đây là sao mà đẹp bằng hồ Gươm được. Giờ nó có bắn nó chưa Happy New Year mới đẹp. Đấy, cái này ui. Đấy, bắn kết hợp hai loại pháo. Nổ càng to nó bắn nó lan càng rộng. Tập này nhá, ban nhạc cao ở trên kia. Đi dây wow. Sáng rực luôn kìa. Nhảy luôn, sập xích luôn các bạn.
mới đẹp nhỉ? Ngay mới đẹp. To. Đố vào ngủ lúc này. Mới được có 6-7 phút. Cảm giác như bắn vào người luôn. Đâu cũng bắn đấy cả. Xịt à? Đây kiểu như là pháo hoa liễu ấy nhỉ? Liễu đấy. Có chữ không nhỉ? Lại giờ phải ra chữ Happy New Year. Mười phút thôi á? Sắp được 10 phút rồi. Ô, Long ngoài đường xem. Wow, to. Đây là các hành tinh. Đúng. Tinh tinh thật đấy. Bảo sao ấy có mấy cái con Tinh. Khả nào lúc đi ra nó thấy nó bảo vô chẳng hiểu sao nó đố. Nó là trong sàn của cái Tình hết rồi. Quá lâu đầu. Công tước, ôi đẹp nhở. Công tước nha. Kết thúc rồi đã. Đẹp như bầu à. Được rồi. Chúc mừng năm mới. Hay lắm,
mới nhá. Năm mới. Xong rồi giờ em mỏi hết tay em. Messi cái tình. Hối lại là tình hình của bạn chưa được. Mấy quả bị xịt đấy. Mặt cười đấy. Phải có 2 vờ lơ ở đấy. Đúng, ra phải cho cái thằng gì nhỉ? 22. Chưa làm gì đã hết. Mới có 12 phút. Nốt cái quả này rồi nốt rồi đang liền. Cô bác thu ra luôn. Đúng là khá thủ luôn. Nó đã cho mình nhìn cái mình mừng tuổi tình cả. Đấy là ngã rồi. Hiểu lắm rồi, năm mới đã hỏi mượn tiền này. Cái này đi ăn. Bạn đầu tiên chúc mừng năm mới. Thật sai. Rất Ông có Dương ý. Ông có xấu và Dương ý. Ông chủ quốc. Rồi chẳng. Bây giờ Mới được 13 phút. Em nha. Đừng có đòi nữa nha. Đứa nào nằm cứ đòi trên mặt có hàng. nhìn một quả cuối cùng nó bắn xịt rơi vào đây. Giờ đúng đâu mà Thành. Cháy tóc. Sang năm tầm này khó đi. Sang năm tầm này sang ở chỗ này lấy vợ một nửa. Về đây. Ôi, giật cả Em mình. nha. Đừng có Thôi, đòi. tao có lời tán. Mày ra nó lại một phát thì lại ngô qua qua hay. Năm mới năm này không rồng nhá. Được chứ. Bây giờ là xem xong rồi anh em ơi. Có ai muốn mừng tuổi thì cứ mừng tuổi đi. Thế à? Bảo Long. Đây cũng không thể lanh được. Rất cá mình. Năm mới là bố hay sức mình. Ôi trời ơi, giống cái con gì đâu. Hết.